Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một thử thách đầu tiên trên kênh của mình, đó chính là thách làm slime. Và mình sẽ làm một em slime trong vòng 2 phút. Chỉ trong 2 phút thôi. Và chúng ta cùng đến với nguyên liệu nào. Let's go. Cái máy quay của mình thì hơi bị nghiêng một tí, mong các bạn thông cảm nhé. Chúng ta cần có đựng và đục khuấy nha. Tiếp theo là nước, activator, màu, kim tuyến, sorry. Đó, kim tuyến. Và cuối cùng là hồ nước. Đây. Trước tiên thì mình sẽ các bạn đây, mình sẽ ấy đây, bộ hẹn giờ 2 phút 30 giây đi. 30. Ok. Mình sẽ bắt đầu. Đây. Từ từ. Thêm một chút. Và thử thách của mình xin được phép bắt đầu rồi nha các bạn. Rồi, cho từng đấy hồ. Nhanh. Tiếp theo là màu. Tiếp theo là nước. Chết. 1 phút 55 giây. Rất là lấp lánh, hi. Ép màu vàng. Còn 1 phút 15 giây. Có bị tối không các bạn? Bước cuối cùng là cho activator vào. Các bạn đợi mình chút xíu. Để cái chai nước này ra. 39 giây, 38 giây. Từ từ giúp mình cho miệng vào thôi. Nhầm activator vào thôi. Sắp hết giờ rồi. 18. Hơi bị vướng tóc mình. 2. Hết giờ rồi các bạn ạ. Chán ghê. Mình sắp thành công rồi các bạn ơi. Nhưng không sao.
Mình sẽ làm nốt các thành nhỏi. Đặc cớ các bạn ạ. Có tội là còn hơi dính tay thôi. Hu hu hu. 2 phút 30 giây không đủ. Mình nghĩ phải tầm 3 phút mới đủ cơ. Đây rất là đẹp luôn. Kín để lấp ra lấp lánh. Mình sẽ tắt đèn đi nhé. Đó. Con thấy rõ không? Hơi bị tối nhỉ. Ây da, khó nhồi quá. Đây. Hi, đây là mình nè. Bây giờ các bạn đã nhìn thấy mặt mình rồi nha. Và bây giờ video của mình đã kết thúc rồi. Nếu như các bạn thích video này, trên like, đừng quên subscribe nhé. Bye bye.